Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh tổ thường được người Hoa và người gốc Hoa trưng cúng vào những dịp Tết. Nó mang ý nghĩa là năm mới sẽ tốt đẹp hơn năm cũ. Nhận được chia sẻ từ chị Bích Hải trong nhóm Vào Bếp cùng Diễm Na Uy. Với cách làm Diễm thấy rất là hay. Nguyên liệu đơn giản thôi, nhưng mà bánh làm xong có độ dẻo và thơm, thiệt là thơm. Bánh giữ được lâu, phù hợp để mình trưng cúng trong dịp Tết. Diễm cảm ơn chị Bích Hải nhiều lắm. Và bánh này đó, khi mà mình trưng cúng xong đó, mình cắt ra và mình chiên, ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh tổ với Diễm nha. Đây là tất cả những nguyên liệu để mình làm nên chiếc bánh tổ. Nguyên liệu chính đầu tiên đó chính là bột nếp. Bột nếp thì mình dùng hiệu nào cũng được ha, bột nếp nguyên chất. Diễm thì Diễm dùng bột nếp của Thái Lan này, Diễm thấy ngon. Về đường thì tùy mình có đường loại nào, mình dùng đường tán, mình dùng đường nâu, đường thốt nốt, đường bát. Nói chung là đường càng ngon thì cái bánh của mình nó sẽ càng ngon và cái màu nó cũng đẹp nữa. Bánh tổ thì tùy mỗi vùng miền và cách làm. Trong công thức của chị Bích Hải thì có thêm mè nữa nha. Và một nguyên liệu mà làm cho cái bánh rất là thơm đó chính là gừng. Diễm thấy khi mà mình làm bánh có bột nếp đó, mình cho tí xíu gừng vào, vừa làm cho cái bột nếp nó thơm hơn và gừng ăn cũng bổ dưỡng nữa. Gừng đó thì mình sẽ cạo sạch vỏ ha, sau đó mình rửa lại cho sạch. Dưới công thức này đó mình cần 80g gừng, mình đã cạo vỏ và rửa sạch nha. Gừng này mình sẽ mang mình đi đập cho nó dập ra, như vậy khi mà mình nấu nước đường nó sẽ thơm hơn rất là nhiều. Theo như chị Bích Hải chia sẻ đó thì gừng càng nhiều thì cái bánh nó sẽ ngon, và Diễm thấy cái lượng gừng này đã làm cho bánh nó vừa thơm mà không hề có vị đắng gì đâu nha. Đường thì Diễm dùng 2 loại. Nếu mà mình không có cân thì mình tính là 3 cái cây đường dài như vậy và 2 cục đường thốt nốt. Tổng cộng là 360g nha. Mình cho đường vào chung với lại gừng luôn. Về lượng nước đó thì Diễm cho 800ml, tại vì mình sẽ nấu cái đường này lâu tí xíu để cho cái bánh khi mà mình để ở nhiệt độ phòng để bên ngoài trưng cúng giữ được lâu. Đầu tiên mình bắt bếp lên thì mình cứ để cái lửa lớn và mình nấu cho cái nước này nó sôi nha. Mình trộn đều tí xíu và khi nước bắt đầu sôi nó sẽ có những cái bọt như vậy. Mình chịu khó mình hớt bọt thì cái bánh mình làm xong nó sẽ giữ được lâu, đồng thời cái màu bánh nó cũng đẹp hơn. Khi mà nước đường sôi rồi thì mình hạ xuống lửa trung bình hoặc là trung bình nhỏ. Mình giữ làm sao cho cái nước đường nó sôi nhẹ như vậy. Và mình nấu cái nước đường này ở cái lửa trung bình nhỏ trong khoảng thời gian là 90 phút. Thỉnh thoảng đó mình tới, nếu mà mình thấy bọt thì mình sẽ hớt bọt cho sạch nha. Khi mà nấu nước đường này thì trong nhà Diễm thấy thơm lừng luôn. Vừa mùi thơm của đường thốt nốt nè, rồi thêm mùi gừng nữa, làm cho nhà cửa thơm lắm. Nếu mà mình làm nhanh mình không muốn nấu nước đường như vậy cũng được, nhưng mà Diễm thấy cái cách nấu nước đường như vậy làm cho cái bánh nó cũng có một cái độ dẻo và dẻo rất là lâu. Đó, cái này là Diễm nấu được 90 phút rồi nè. Còn bọt thì mình hớt bọt tí xíu và mình nhắc khỏi bếp nha. Diễm sẽ đổ cái nước đường này ra một cái rây để mình xem mình thu lại được bao nhiêu. Thì sau khi nấu xong Diễm thu lại được là hơn 500ml nè. Với công thức này thì mình cần 650ml nước đường. Vì vậy mình sẽ thêm nước vào để làm sao cho đủ 650ml. Mình có thể cho liền nước lạnh vào cũng được, nhưng mà Diễm thấy cái phần gừng này nè nó cũng còn cái độ thơm và đường ở trong đó. Vì vậy Diễm sẽ cho thêm vào đây khoảng 150ml nước nữa. Và mình bắt lên bếp mình nấu cho cái nồi nước này nó vừa sôi lên là được. Đó, mình tán ra tí xíu. Nước vừa sôi thì mình nhắc khỏi bếp rồi mình đong vào cái nước đường mình đã nấu, làm sao cho đủ 650ml nha. Nếu mà mình đong thì 650ml, trong khi mình cân là 750g ha. Bây giờ mình để cái nước đường này cho nó nguội hoặc là còn ấm thì mình mới đi pha bột ha. Trong thời gian này thì Diễm sẽ đi rang mè. Mè đó thì mình cần khoảng chừng 1 muỗng canh nè. Cho vào chảo, mình bật lửa trung bình nha, đừng có bật lửa lớn tại vì mè nó rất là nhanh vàng đó. Mình đảo thiệt là đều. Khi mà mình thấy cái hạt mè nó căng tròn lên và nó hơi vàng nhẹ là mình nhắc khỏi bếp liền, mình rang lâu nó dễ bị cháy.
Nhắc khỏi bếp thì mình cũng lắc như vậy nè, cho mè nó được đều. Trộn lên tí xíu nha, tại vì không trộn thì bên dưới mè nó dễ bị vàng hơn. Rồi mình để cho nó nguội. Nước đường đó thì Diễm để được 30 phút thì nó còn ấm tay nè, Diễm cho vào trong cái thau. Bột nếp thì mình dùng nguyên một gói như vậy, đó là 400g. Và mình rây bột nếp vào chung với lại nước đường. Diễm thì bột nếp Diễm thích dùng bột nếp nguyên chất như vậy, Diễm không có thích pha, tại vì nó sẽ có một cái độ dẻo và mình ăn mình cảm nhận được cái gạo nếp rất là ngon. Mình dùng cái phúi lòng đó và mình khuấy cho bột nếp nó đều với lại nước đường. Thì lúc đầu mình nhìn có thể hơi vón cục, nhưng mà mình khuấy nhanh tay tí xíu là nó sẽ mịn. Nếu mà nó vẫn vón cục thì mình cứ lấy rây mình rây lại thôi nha. Đó, cái hỗn hợp bột nó sẽ loãng và nó mịn như vậy. Mình để bột ở đây cho bột nó nghỉ khoảng 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái khuôn hoặc là chén để mình mang bánh mình đi hấp. Thì như chị Bích Hải chia sẻ đó, mình nên dùng khuôn nó có cái đường kính khoảng 10 cho tới 12 cm là vừa vặn. Vì vậy Diễm dùng 4 cái chén ăn cơm này. Để cho cái bánh nó đẹp đó thì Diễm sẽ lót cái lá chuối. Mình lót làm sao cho nó vừa khít là được ha. Còn nếu mà mình không có lá chuối thì mình dùng cái màng bọc thực phẩm mà chịu được nhiệt loại cho vào trong lò vi sóng mình lót thì lúc mà mình lấy bánh ra rất là dễ dàng. Cái lá chuối thì nó sẽ dính hơn tí xíu. Và dùng lá chuối thì nó dễ có độ ẩm, vì vậy bánh nó không để được lâu như là mình dùng màng bọc thực phẩm nha. Mình cho những cái chén này vào trong sửng rồi mình múc bột. Trước khi múc bột thì mình nhớ mình khuấy bột lên cho thiệt là đều ha. Với công thức bột này đó thì mình làm được 4 chén ăn cơm như vậy. Sau đó mình lấy mè đã rang đó, mình rắc đều lên và mình mang bánh mình đi hấp liền luôn. Mình nên bắt sẵn một nồi nước sôi rồi thì mình cho bột và mình mang hấp liền. Để xứng bánh lên trên nồi nước thì mình hạ xuống lửa trung bình nhỏ nha. Mình giữ làm sao cho nước nó sôi nhẹ thôi. Tại vì Diễm cũng có làm thử 2 lần thì Diễm thấy mình để cho nước sôi nhẹ thì cái mặt bánh nó mịn nó đẹp hơn. Mình hấp bánh trong khoảng thời gian là 90 phút với cái lượng bánh là 4 cái chén như vậy. Thì sau 45 phút đó Diễm mở ra để Diễm cho thêm nước. Tùy cái sửng hấp của mình đựng được nước bao nhiêu thì mình nên chăm nước thường xuyên nha. Thật ra mình hấp 60 phút là bánh nó đã chín kỹ rồi. Nhưng mà Diễm thấy đó, mình hấp lâu như vậy, cái bột nó sẽ dẻo được lâu và cái bánh mình giữ cũng được lâu nữa. Sau 90 phút thì mình nhắc bánh ra khỏi bếp rồi mình để cho bánh nguội nha. Lúc này thì mình thấy bột nó rất là mềm và nhão, nhưng mà khi mà nó nguội khoảng chừng 2-3 tiếng thì bột nó sẽ săn lại. Lúc này mình lấy bánh ra khỏi cái chén được ha. Để Diễm quay bánh mà Diễm đã để được 3 tiếng rồi nè. Thì khi lấy bánh ra đó, Diễm lấy một cái màng bọc thực phẩm mình bọc ở bên dưới cho cái bánh nó không có bị dính. Và mình xem nó đã săn lại cái mặt bánh nó khô và không hề bị nhão nha. Còn đây là bánh mà Diễm đã để được 1 ngày. Lúc này mình thấy cái màu bánh nó sẽ trong và nó đẹp hơn. Bánh rất là mềm dẻo, không hề bị khô cứng. Và bánh này theo truyền thống thì thường mình sẽ chưng cúng cho tới ngày rằm luôn. Sau rằm thì mình mới lấy ra và mình chiên mình ăn. Nhưng mà nếu mà mình muốn ăn bánh không như vậy, không cần chiên thì Diễm thấy mình ăn trong vòng 3-4 ngày, bánh vẫn mềm ngon. Đây là bánh mà Diễm đã để được 4 ngày, nó hơi săn lại hơn, cứng hơn tí xíu. Bây giờ Diễm sẽ mở ra rồi mình chiên thử như thế nào nha. Bánh mà mình lót bằng lá chuối thì lúc gỡ ra nó hơi dính, nhưng mà mình vẫn gỡ được, không sao hết. Rồi mình dùng dao đó mình cắt ra thành từng lát, nó có độ dày khoảng 1 cm ha. Cắt ra rất là dễ dàng, nó chỉ hơi dính dao tí xíu thôi. Cái miếng bánh này là 4 ngày rồi mà mình thấy nó vẫn còn độ mềm. Thì nó không có thiệt là dẻo như là bánh mình vừa hấp thôi, nhưng mà nó không hề bị cứng. Khi chiên đó thì mình dùng chảo chống dính để mình chiên nha. Và mình không cần phải cho dầu nhiều, chừng khoảng 1 muỗng canh dầu là được à. Và mình xếp bánh vào đó mình nên để cho nó cách xa nhau. Tại vì cái nếp mà khi mà nó nóng nó sẽ dẻo hơn, nó dễ bị dính lại với nhau. Mình để lửa trung bình và mình chiên cho 2 cái mặt bánh nó vàng là được. Diễm thấy mình nên dùng cái đồ chở bánh bằng nhựa thì nó không có bị dính. Đó, chiên vừa vàng như vậy, mình lấy ra, mình để lên trên miếng giấy nhà bếp cho nó thấm bớt dầu ha.
Bánh chiên xong á, thì bên ngoài nó giòn nè, bên trong nó dẻo mềm, thơm lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh tổ thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.